Bạn mời, tôi sẽ nói chuyện với cái mouth guard giống như người Việt Nam thiệt. Có thích cái mouth guard của tôi không? Nên là tôi có mouth guard. Tôi nói chuyện Việt Nam giống như người Việt Nam thiệt. Phải không? Bây giờ có mouth guard giống như người Việt Nam thiệt. Thiệt, mouth guard. Không, giống y hệt giống như người Việt Nam. Đang uống Pepsi. Có thích cái này không? Giống y hệt người Việt Nam nói chuyện được. Phải không? Thì muốn nói với YouTube tôi có accent y hệt giống như người Việt Nam vì tôi có cái mouth guard giống như cái này. Có mong coi cái phim này. Bạn mời, có ai đến ở đây, có ai muốn giúp tôi sẽ nói come on. Bạn mời, come on. Ok, chào.